Xin chào cô chú anh chị và các bạn đã trở lại với kênh Hương vị quê nhà vlog. Và hôm nay thì mình sẽ làm món khoai lang chiên giòn. Và đây cũng là một cái món ăn vặt mà được rất là nhiều người yêu thích. Món khoai lang sau khi chiên ra xong thì phần vỏ bên ngoài nó rất là giòn xốp. Khoai lang bên trong thì rất là mềm dẻo, thơm béo mùi khoai lang và sữa. Và món khoai lang chiên giòn này mình có thể chấm cùng với tương ớt thì rất là ngon luôn. Cô chú anh chị và các bạn xem clip nếu thích cách làm món khoai lang chiên giòn thì hãy vào bếp để cùng làm chung với mình cho vui nha.